hiền to thì sống cả, vô ngã mới vô ưu, đa mưu thì đa quán, đông bạn thì lắm phiền, nhiều tiền thì lắm bạc, làm ác thì gặp ác, tự tác thì tự lo, gieo gió thì gặt bão, gian xảo thì đa nghi, từ bi là cội phúc, nhường nhịn một chút sẽ thấy bình yên. Không có gì tự nhiên trên cuộc đời này cả, đều là do nhân quả chính mình đã tạo ra, nên đừng trách người ta, tự nhìn lại mình đã, nếu tâm mình buông xả, hạnh phúc có đâu xa.